Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, cuộc đối đầu giữa Hòa Thái Đầu, Tiêu Tiêu và Đường Tiêu Lệ cùng Huyết Lang của Học viện Chính Thiên đã chính thức diễn ra. Dù chỉ mới bắt đầu nhưng chiến đấu đã vô cùng quyết liệt. Sau đợt tấn công đầu tiên của Hòa Thái Đầu, hắn cần thời gian để chuẩn bị. Bởi vậy, Tiêu Tiêu đã đứng lên phía trước đối phó với hai người kia. Tuy nhiên, tam sinh trấn hồn đỉnh của nàng sau một kích đón đỡ đòn tấn công của Đường Tiêu Lệ đã bị phá vỡ. Lúc này, chứng kiến công kích tiếp theo của Đường Tiêu Lệ đang phóng đến, thấy Hòa Thái Đầu vẫn chưa thể hoàn thành xong quy trình lắp ráp, bởi vậy hai hồn hoàn dưới chân cô bé đã biến mất, thay vào đó là một hồn hoàn đến từ vũ hồn cửu phượng Lai Nghi Tiêu nhấp nháy. Ngay sau khi xuất hiện, nương theo động tác thổi sáo của Tiêu Tiêu, từng đợt sóng âm có công dụng quấy nhiễu và làm giảm tốc độ của đối phương cũng lan ra. Chứng kiến một màn này, mọi người rốt cuộc cũng hiểu được lý do cô bé này có thể trở thành đội viên thi đấu chính thức, thì ra là hồn sư sở hữu song sinh võ hồn. Thế nhưng, ở trên sàn đấu, sau khi sử dụng cửu phượng Lai Nghi Tiêu đạt được mục đích, cô bé lại phóng thích ra tam đỉnh hợp nhất, công kích về phía Huyết Lang. Không dừng lại ở đó, cốt trọng khí, đỉnh chấn động, kỹ năng công kích mạnh nhất của Tiêu Tiêu đồng thời vọt tới trước mặt Đường Tiêu Lệ, ngăn cản phá tiễn của gã đang nhằm về phía Hòa Thái Đầu. Thế nhưng, một cách này của Tiêu Tiêu không thể chống cự được trước sự mạnh mẽ của một vị hồn vương. Ngay khi va chạm, vũ hồn của Tiêu Tiêu đã bị vỡ nát. Chứng kiến một màn này, ánh mắt Hòa Thái Đầu nổi lên tia máu, hồn lực trong cơ thể hắn nháy mắt thiêu đốt. Quá trình tích tụ năng lượng vốn chưa xong lúc này đã hoàn thành. Ngay sau đó, siêu tụ năng hồn đạo pháo như tên lửa đem theo uy lực hủy thiên diệt địa phóng đến trước mặt Đường Tiêu Lệ. Thấy vậy, gã chỉ có thể liều mạng xúc tích hồn lực, sau đó phóng đồng thời 3 mũi tên ra đón đỡ. Tuy nhiên, một kích kia của Hòa Thái Đầu quá mạnh, nó đã vượt xa khả năng chống đỡ của Đường Tiêu Lệ. Bởi thế, vào khoảnh khắc then chốt, trọng tài đã phải ra tay mới có thể cứu Đường Tiêu Lệ không bị làm cho bánh xác. Lúc này, Hòa Thái Đầu lại gần ôm lấy Tiêu Tiêu, tránh khỏi vụ nổ mà mình vừa bạo phát ra. Thế nhưng, cũng vì một kích vừa rồi mà bản thân hắn tiêu hao hồn lực quá lớn. Bởi vậy, vượt ra khỏi phạm vi của vụ nổ, toàn thân hắn cũng lảo đảo ngã xuống. Trước khi nhắm mắt, trong đầu hắn thầm nhủ, Tiêu Tiêu, từ nay về sau, ta sẽ bảo vệ muội thật tốt. Trận đấu này có thể nói là hết sức thảm khốc. Tuy nhiên, dù Đường Tiêu Lệ đã mất đi tư cách chiến đấu, nhưng người cuối cùng trên lôi đài có thể tỉnh lại được chính là Huyết Lang. Bởi thế, trọng tài đã tuyên bố Học viện Chính Thiên giành chiến thắng. Trước sự dũng cảm và cố chấp của Tiêu Tiêu và Hòa Thái Đầu, Bối Bối, Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông càng quyết tâm hơn. Vì lẽ đó, bước vào trận cuối cùng để quyết định thắng bại khi đối diện với Diễm Nhi, Thượng Quan Tàn là hồn tôn cấp 46 và Diệp Vô Tình là hồn vương cấp 58, ba người Hoắc Vũ Hạo đã nỗ lực hết sức, thậm chí lấy ra cả lá bài tẩy của mình. Trận đấu vừa bắt đầu đã diễn ra vô cùng gay cấn, lôi đình trên nộ của Bối Bối liên tục lóe lên những tia sáng xanh. Nhưng theo đó, ánh vàng từ vũ hồn Hoàng Kim Diệp từ phía vị đội trưởng của Học viện Chính Thiên cũng nhấp nháy liên tục. Nhìn tình hình chớp mắt, bên phía đám người Diệp Vô Tình áp đảo hoàn toàn bởi sự chênh lệch về cấp bậc của hai bên không hề nhỏ. Hoắc Vũ Hạo lúc này đã bị Diễm Nhi chế trụ, bởi vậy hắn đã phóng thích ra hồn cốt kỹ năng Vịnh Đông Chi Cực đón đỡ. Bởi vì thuộc tính khắc chế nên dưới sự thất kinh của mọi người, một cách này đã hoàn toàn đóng băng được phá tù lung của Diễm Nhi. Thấy thời cơ đã tới, Bối Bối vội kêu Vũ Hạo phối hợp cùng mình. Chỉ thấy ngay sau đó, một con rồng đem theo lôi điện màu vàng kim xuất hiện trên sàn đấu. Đây chính là một kích Báo Hoàng Lôi Vực của Bối Bối kích phát ra, xuất phát từ sức mạnh thần thú Hoàng Kim Thánh Long kế thừa từ Mục Lão. Thế nhưng, thân là hồn vương cấp 58, Diệp Vô Tình cũng liều mạng phóng thích ra hồn kỵ thứ 5 đối chọi lại. Khoảnh khắc hai đòn công kích va chạm, một tiếng nổ ầm ầm bạo phát. Diệp Vô Tình bị chấn bay ra xa, nhưng sự chênh lệch về thực lực quá lớn khiến Bối Bối ngã xuống mà vẫn chưa thể hạ gục được đối thủ. Nhân cơ hội đó, Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông phóng thích Hoàng Kim Lộ, lập tức biến Diệp Vô Tình và Diễm Nhi thành hai pho tượng vàng. Ngay sau đó, cả hai quay qua đối phó Thượng Quan Tàn. Thế nhưng, chỉ trong khoảng thời gian ngắn, Diệp Vô Tình đã có thể khôi phục. Không còn sự kìm chân của Bối Bối, Hoắc Vũ Hạo đã phải nhớ đến sự trợ giúp của Băng Đế. Vốn dĩ bình thường, Băng Bích Đế Hoàng Hạt sẽ không chấp nhận yêu cầu này, nhưng trước đó nó đã bị chiến ý của Sử Lai Khắc làm cho cảm động. Bởi vậy, Băng Đế đã khéo léo điều khiển cơ thể Vũ Hạo đánh bay Diệp Vô Tình nhờ vào kỹ năng khống chế đến từ Băng Hoàng Chi Nộ. Đây là kỹ năng mạnh nhất trong 4 kỹ năng nó mang đến cho Vũ Hạo, nhưng phải đến khi hắn đạt đến cấp bậc hồn vương mới có thể sử dụng. Mà sau khi kích phát ra buổi chiêu này, Hoắc Vũ Hạo cũng đã kiệt sức ngã xuống. Thắng bại của hai đội lúc này chỉ có thể dựa vào Vương Đông và Thượng Quan Tàn. Rất may, bởi vì trong thức hải của Vương Đông tồn tại thần thức Đường Tam nên có thể miễn nhiễm với công kích tinh thần của đối thủ. Trong tình trạng bản thân không thể phóng thích ra vũ hồn nữa, một cây búa đem theo khí thế ngập trời xuất hiện trong tay Vương Đông. Khoảnh khắc Hạo Thiên Truy tái xuất, toàn bộ khán đài, bao gồm cả Hoàng đế Tinh La cũng đều thất kinh. Ngay sau đó, Vương Đông xúc tích toàn bộ sức mạnh còn lại vào Hạo Thiên Chùy và đánh về phía Thượng Quan Tàn. Chỉ thấy Thượng Quan Tàn kêu lên một tiếng thảm thiết, máu tươi từ miệng hắn chảy ra không ngừng. Hắn cảm thấy đầu óc của mình như muốn vỡ tung, còn nhấp hồn linh cũng vỡ nát. Đến đây thì cũng hết tập 39 Tuyệt Thế Đường Môn 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.